12 là Ngày Quốc tế Người tình nguyện. Vào ngày này hàng năm thì Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với chương trình Tình nguyện Liên Hợp Quốc tổ chức trao giải thưởng tình nguyện quốc gia cho các tập thể cá nhân có cống hiến và thành tích xuất sắc trong công tác tình nguyện vì cuộc sống cộng đồng, đóng góp thiết thực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Và trong số 10 cá nhân tiêu biểu năm nay, tỉnh Thái Nguyên vinh dự có em Nguyễn Thị Khánh Huyền, sinh viên trường Đại học Y Dược Đại học Thái Nguyên được tôn vinh. Trong ít phút cuối của chương trình thời sự hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ tấm gương tiêu biểu này.